Ôi, đẹp dữ vậy? Wow. SOS, SOS chị Bình ơi, vô đây, vô đây. Vụ gì? Sao? Nè, chị thấy đẹp không? Đẹp á. G63 đó. Vuông ha, sao nó vuông hay vậy? Ừ, Đẹp á. Hợp với dáng chị. yeah, hợp với dáng chị. Mà em nói nè, chiếc xe này mà hai chị em mình ngồi lên đây nha, mình quay Green Love 101 của mình á, oai lắm á. Cũng ngầu phải không? Ngầu. Theo kiểu mấy cái show của nước ngoài, ngồi vừa lái xe vừa làm vừa quay mấy cái clip phải không? Mà em hỏi chị có muốn chiếc xe này không? Xe đẹp á, muốn á. Ừ. Nhiêu tiền á? Tính giá lăn bánh luôn tầm 12 tỷ à. Trời rẻ dữ thường. Mà em nói nè, chị muốn không cái đã. Chị muốn cái xe à, chị không có muốn 12 tỷ được không? Em dẫn chị đi đánh góp nha. Ủa liên quan? Đi đánh góp cho đó mình kiếm ông anh nào mình nương tựa xong rồi sẽ có chiếc xe này. Không phải, thật ra là cái sự kiện này nó hot, chị có biết đúng không? Có nghe. Nhưng mà mình không có bàn về vấn đề đó. Ừ. Nhưng mà mình bàn về một cái nó cũng khá là hot của giới trẻ hiện tại bây giờ. Đó là có một câu nói của nhân vật, đó là yêu một lúc nhiều người không có sao, 2-3 người cũng không được, cũng không sao, mà miễn yêu thật lòng. Chị thấy sao? Thấy nghe cái là thấy mắc cười là hiểu rồi hen. Thật ra là em có rất nhiều học viên bên công ty em á, thì sáng nay em lướt Facebook em thấy có một cái status của bạn này, bạn nói là muốn yêu nhưng mà sao thấy xung quanh sao mà toàn là ngoại tình không nên rất là sợ yêu. Nói chung là hôm trước chị cũng có nghe cái chủ đề đó, chị cũng có nghe mọi người bàn tán, cũng có nhiều ý kiến trái chiều với nhau. Và mọi người thì có người nói là trời ơi, cái chuyện đó bây giờ là bình thường. Có người thì bảo là tôi không chấp nhận. Hầu hết là một là đi một chiều này, hai là đi chiều kia. Thật ra thì mình đều tôn trọng ý kiến của mỗi người cả. Và cái mà chị nghĩ á, là rất là khó để mà mình có thể bàn về một cái chuyện cá nhân. Bởi vì mình không phải là người trong cuộc, cho nên mình sẽ không thể biết được nguồn cơn của nó rõ ràng. Tức là cái nhìn của mình nó sẽ không ở cái góc nhìn 360 độ. Mà nó sẽ mang cái tính là nó thiên một hướng. Cho nên là chị sẽ không nghĩ là mình đi vào cái câu chuyện cá nhân của cái trường hợp mà đang nổi đó. Cũng như là mình sẽ không bàn cụ thể là cái lý do. Bởi vì chị tin chắc là mỗi một cái cá nhân trong những cái câu chuyện của họ sẽ có cái lý do của họ. Vậy thì em muốn hỏi một cái câu mà cũng rất là nhiều bạn trẻ đi. Hiện tại bây giờ họ sợ hôn nhân đơn giản là bởi vì những cái hôn nhân đổ vỡ họ có rất là nhiều lý do. Có thể là không hòa hợp được, không có chung một cái định hướng nào đó, hoặc là về cơ bản đó là ngoại tình. Chị đang nghĩ rằng là thật ra cái ngoại tình nó là một cái chủ đề khá là nhạy cảm, cho nên để mà gọi là đưa ra được những cái câu trả lời cho nó không dễ dàng một chút nào hết. Như chị nói ban đầu rồi, mình sẽ không nhìn thấy được 360 độ của một cái mối quan hệ. Nhưng khi chị nhìn thấy một cái gia đình có những cái chuyện như vậy xảy ra thì chị nghĩ đó sẽ là một cái cơ hội. Mình nói chữ cơ hội để nghe cho nó gọi là lạc quan một chút, cho nó tích cực một chút, để cho tất cả những người liên quan đến cái mối quan hệ đó có thể nhìn lại là mình đã, hai người trong cái mối quan hệ, hai người nhân vật chính đó, họ đã có thật sự cùng nhau xây dựng một cái mối quan hệ gia đình tốt đẹp hay chưa? Họ đã thực sự cố gắng hết sức hay chưa cho cái mối quan hệ đó? Họ đã có thực sự là yêu nhau hết sức hay chưa? Hay là giống như chị thấy một cái ví dụ này nó không có liên quan lắm, nhưng mà để cho mình dễ hiểu ở cái chuyện là con người mình nó dễ từ bỏ. Đó là cái cách mà ba mẹ dạy con á. Là trời ơi, nó con nít nó nhiều năng lượng mà, nó chạy nhảy, nó la hét, nó đủ kiểu hết trơn, cho nên muốn cho nó im thì đưa cho nó cái iPad hoặc là cái iPhone để cho nó dán mắt nó vào màn hình và nó yên lặng cho mình, nó không làm gì hết. Thì đó là một cái giải pháp rất là phổ biến
Đúng. Bởi vì mình nói là thôi vậy đi cho nhanh đi chứ, trời ơi tôi đâu có thời gian đâu mà tôi đi chạy theo nó, hoặc là tôi làm tất cả mọi chuyện với con. Nhưng thực ra cái cách đó nó không giúp cho con mình phát triển ở mặt gọi là từ thể chất đến tinh thần một cách gọi là tích cực, mà nó sẽ có thể dẫn dắt con mình đi đến những cái góc tối của cái phần gọi là online, cái phần trên mạng. Và con nít thì nó cần những cái hoạt động thể chất để nó phát triển, cũng như là khi nó phát triển thể chất nó sẽ phát triển trí não. Nhưng khi mình đẩy nó vào một cái màn hình như vậy thôi thì chẳng khác nào mình đang đóng khung cái sự phát triển của con mình chỉ trong giới hạn đó mà thôi. Thì quay lại cái câu chuyện của mình thì có lẽ là những cái người trong cái câu chuyện của mình, họ cũng đã thử cố gắng, nhưng họ đến một cái giai đoạn là mệt quá không cố gắng nữa. Bởi vì họ không tìm được cái tiếng nói chung chẳng hạn. Hoặc là họ ngại, họ không nói lên những cái quan điểm của họ, họ không thực sự nói, mà họ chỉ đang nghĩ rằng là nếu mình nói như thế thì người kia sẽ như thế này, thế nọ, thế kia. Cho nên cái phần gọi là cái giao tiếp trong cái hôn nhân cũng như giao tiếp giữa hai người yêu nhau, nó cũng nên có một cái sự tìm hiểu, nên có một cái chuyên môn liên quan để mà họ có thể học, hoặc là họ có thể áp dụng được những cái kiến thức đó trong cái mối quan hệ hôn nhân gia đình, hoặc là kể cả những người yêu nhau nữa. Bởi vì chị thấy rõ ràng trong cái mối quan hệ bình thường giữa đồng nghiệp với nhau, bạn bè với nhau, mình đã từng gặp những cái khó khăn đó, những cái khó xử đó. Nhiều khi mình nói một đằng mà người ta hiểu một nẻo. Thì mà nhiều khi người ta cũng không nói luôn, người ta không nói, người ta không chia sẻ với mình thì mình đâu có biết đâu. Và cũng như vậy đối với mối quan hệ gia đình. Và nhiều khi càng thân thiết với nhau á, thì mình lại càng nghĩ rằng là mình càng mặc định cái đoạn là mình nói gì phải hiểu chứ. Chị thấy khá là nhiều cái trường hợp như thế, là hoặc là mặc định rằng là thì ảnh là chồng tôi thì ảnh phải hiểu tôi chứ. Hoặc là chồng cũng nghĩ là thì vợ mình nói một câu như vậy phải hiểu là mình đang ở trong cái tình huống bận rộn thì phải hiểu cho mình chứ. Nhưng cái đó là do mình mặc định mà thôi. Chứ nhiều khi ở trong cái tình huống mình cũng không biết người ta đang ở trong tình huống nào mà mình đã mặc định là mình bắt người ta phải hiểu mình, thì rất là khó. Thì nó sẽ từ những cái đoạn nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà từ từ nó sẽ tích lũy dần lên nếu như cả hai không thực sự ngồi xuống để mà chia sẻ với nhau. Rất là nhiều cái ý nghĩ, suy nghĩ của mình ở trong đầu. Chị nói đến đây chị nhớ một câu chuyện mà câu chuyện này cũng khá là kinh điển, cũng rất là lâu rồi. Đó là cái câu chuyện đó là hai vợ chồng sống với nhau được một số năm, hai vợ cũng còn trẻ. Thì một ngày khi anh chồng về nhà và nói với vợ rằng là anh muốn ly dị bởi vì anh có người mới. Thì cô vợ rất là buồn. Nhưng mà cô vợ nói ok, từ giờ cho đến cái giai đoạn mà mình ly dị, nhưng mà từ giờ đến giai đoạn mà anh dọn ra khỏi đây á, thì mỗi một ngày anh phải bế em đi ra cửa. Thì mỗi một ngày anh chồng ảnh nói ok, nếu mà cái điều kiện để ly dị chỉ có vậy thôi thì dễ mà. Thì mỗi một ngày ảnh cũng làm như thế. Thì chị tóm tắt câu chuyện là mỗi một ngày ảnh bắt đầu ảnh nhận ra ở vợ mình có nhiều cái điều khác nhau mà trước đó anh không biết. Thì mỗi một ngày vợ ảnh lại nói một cái điều gì đó với ảnh, thì vô hình chung cái giai đoạn mà ảnh muốn ly dị lại giống như một cái giai đoạn ảnh tìm hiểu lại từ đầu người vợ của mình mà trước đây anh không hề biết. Và hết cái giai đoạn đó thì ảnh lại đổi ý. Ảnh không muốn ly dị nữa. Bởi vì những gì ảnh nghĩ về vợ ảnh trước đây, sau cái giai đoạn đó ảnh đã tìm hiểu lại được, thì ảnh hiểu ra rất là nhiều điều. Cho nên chị chỉ lấy một cái ví dụ nhỏ để hình dung cho mọi người hình dung rằng là sẽ có những cái mối quan hệ mà mình nghĩ rằng là mình hiểu người khác rất nhiều, nhưng thật sự chỉ khi có biến cố xảy ra mình mới biết rằng là mình thật sự không hiểu gì về họ cả. Thì điều đó nó thể hiện lại như chị nói ban đầu là cái cơ hội cho tất cả mọi người liên quan nhìn lại cái mối quan hệ của mình đến cái giai đoạn đó. Mình đã làm được những gì hay ho, mình đã làm được những gì vui vẻ, mình đã làm được những gì mà mình cảm thấy rất hạnh phúc. Nhưng cũng là cái giai đoạn mình nhìn lại để mình nói rằng là vậy thì mình đã chưa làm được gì. Mình
đã chưa xây dựng được những gì để mà ngày hôm nay nó xảy ra cái chuyện như thế. Bởi vì chị vẫn tin rằng là nếu như cái nền tảng của mình chắc thì cái chuyện ngoại tình nó sẽ không xảy ra. Nếu như cái tình yêu thương của hai người là đúng với nhau, là chân thật với nhau, là rất là nồng thắm với nhau, thì cái chuyện ngoại tình nó sẽ không thể đến sớm như vậy được. Và nếu như hai người vẫn là đang gắn kết với nhau rất là chắc, từ thể xác đến tinh thần, và cùng đang đi với nhau trên một cái con đường mà định hướng được cái sự thống nhất của cả hai, thì cái chuyện ngoại tình nó sẽ rất là khó xảy ra. Vậy thì qua cái phần chia sẻ của chị thì em thấy rằng đó là mình không bàn về cái vấn đề đúng hay sai nữa, mà mình đang bàn về cái vấn đề làm thế nào cho cái mối quan hệ của mình nó càng ngày càng tốt đẹp hơn. Thì thứ nhất là mình nên ngồi lại nói chuyện với nhau, mình nên có sự chia sẻ để mình connect được với nhau. Tại vì đôi khi có những cái mong muốn của hai người mà người ta không nói ra, hoặc là người ta mặc định là người kia phải hiểu. Thì đôi khi mình không nói thì làm sao người ta phải hiểu. Mặc dù quen nhau, yêu nhau bao nhiêu năm đi chăng nữa, con người mình sẽ có sự thay đổi. Đúng rồi. Cái thứ hai mà em nhận ra được trong cái câu chuyện của chị kể đó là cái người chồng đi về nói với vợ rằng là anh muốn ly dị. Thật ra cái câu này nó rất là tử tế nha. Nó rất là tử tế, có nghĩa là người ta muốn điều đó và người ta nói ra. Chứ không có nghĩa là mình đi làm một sau lưng cái người bạn đời của mình, sau lưng cái người yêu của mình một cái việc gì đó. Mà làm cho tổn thương người khác. Đó. Vậy thì đối với những cái người có trong mối quan hệ thì cũng là cơ hội để mình nhìn lại là mình đã làm được gì rồi, mình cần phải làm gì để cho mối quan hệ tốt hơn. Còn đối với những người trẻ như em chưa có muốn có một cái hôn nhân gì cả. Hoặc là những người trẻ bây giờ người ta sợ yêu lắm. Bởi vì người ta thấy bây giờ mạng tùm lum hết, thông tin rất là nhiều và mọi thứ đều rất là dễ dàng hơn. Thì cái việc tìm một cái người thứ ba cũng rất là dễ dàng. Vậy thì chị có lời khuyên gì cho mấy bạn trẻ giờ không? Chị thì ai hỏi chị với chuyện yêu, chị đều nói là cứ yêu đi, vì đời cho phép. Đúng, chính xác là bởi vì cuộc đời mình cho phép. Và cuộc sống là những trải nghiệm. Các bạn phải yêu nhiều thì các bạn mới hiểu được rằng là mình thật sự yêu ai. Thật ra chị thấy phụ nữ, các bạn nữ thường dễ để bị quyến rũ. Tức là giống như dân gian mình hay nói đẹp trai không bằng trai mặt, phải không? Là bởi vì nếu mà cái bạn nam á mà cứ tấn công liên tục, bạn nữ có thể ban đầu không thích đâu, nhưng mà sau đó bạn nữ thấy tội nghiệp, mưa dầm thấm lâu, kiểu vậy. Thì thôi từ ghét cái chuyển sang cái chuyện hết ghét, xong bắt đầu từ hết ghét cái chuyển sang thấy cũng dễ thương, xong từ đó bắt đầu mình thấy thương hồi nào không hay. Thì đó là cái đoạn mình đang để cho người khác quyến rũ mình. Nhưng các bạn không chủ động trong cái chuyện là mình đánh giá cái người đó, xem họ có thật sự là cái người mà mình nghĩ rằng là sẽ hợp với mình hay không. Thì tại vì bạn đang ở trong cái thế như chị nói để cho quyến rũ thì nó mang cái tính hơi bị động hơn. Nhưng nếu mình ở cái tính chủ động hơn, ở chỗ là nếu như có một cái người tiếp cận thì đâu có sao, mình có thể cùng có một cái bữa ăn tối cùng trao đổi, hoặc có những cái dịp để mà mình có thể hiểu rõ cái người đó hơn chỉ là mình ở cái thế thụ động là người ta làm, người ta tiến tới thì mình mở rộng, còn người ta không tiến tới thì thôi. Thì nó nên là cái cơ hội cân bằng cho cả hai để mà mình có thể nhìn rõ được cái tính cách của họ, hoặc là mình có thể nhìn rõ hơn về cái người đó mình có phải là cái tuýp người mà mình thích hay không, hoặc là có phải là cái người mà mình đang tìm kiếm hay không. Thì thật ra nếu mà các bạn e dè về những chuyện như là yêu đi rồi mai mốt lại bị ngoại tình, thì thật ra cái này nó cũng hơi giống như là sợ mất xe mà không mua xe. Em hiểu. Thì không mua xe giờ đi làm sao? Thì nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều. Và nếu như mình không trải nghiệm, mình sẽ không hiểu được những gì mọi người đang nói xung quanh là đúng chỗ nào và không đúng chỗ nào đối với mình nha. Thì thử đi thôi, hãy cứ thử thôi. Bởi vì nếu như mình không gọi là mình không chọn cái con đường có rủi ro thì mình sẽ không biết cái con đường đó nó chông gai như thế nào. Còn
mình cứ ở trong nhà, mình cứ đóng cửa lại rồi thì kết cục mình có đi được đến đâu hay không? Đối với chị thì chị nghĩ là mọi người hãy nên thử với một cái sự cẩn trọng, với một cái sự quan sát, với một cái sự đánh giá ở cái góc nhìn tương đối đầy đủ. Nếu như mình cảm thấy có những cái điều mình không hài lòng, mình có thể trao đổi với những người bạn thân của mình và để hỏi xem là mọi người nghĩ xem những cái đó nó có thực sự ảnh hưởng đến con người đó hay không. Và khi mình trao đổi với bạn bè của mình thì cũng nên chọn lựa. Bởi vì sẽ có rất là nhiều người bạn chỉ muốn mình hạnh phúc, cứ nhào cho đẩy đi, kệ nó đi, chạy đi, làm đi. Hoặc là sẽ có những người thôi đừng, cái đó tôi thấy không được. Nhưng mà họ có cơ sở để đánh giá cái đó hay không thì cũng là một cái cách để mình chọn lọc. Vậy Green Love 101 có phải là một cái kênh để mình có thể chia sẻ những cái gì đó mà mình đang thắc mắc không? Hoàn toàn là một cái kênh cần chia sẻ. Ngay từ đầu là chị đã có chia sẻ với tất cả mọi người là nếu như mọi người có những cái thắc mắc, có những câu hỏi hoặc có những cái tâm tư nguyện vọng muốn được chia sẻ, muốn được tư vấn, mọi người hoàn toàn có thể comment, có thể email, có thể liên lạc bằng bất cứ cái cách nào cũng được hết. Hôm nay có thêm Cường, mọi người không gửi cho Green Love, mọi người có thể gửi cho Cường. Đúng Cường rồi. có thể đại diện cho các bạn. Quay lại vấn đề, thử đi, mình thử yêu đi. Bởi vì cuộc đời cho phép mà, đúng không? Nhưng mà vấn đề của chị mình đang nói là yêu nhưng mà mình phải cẩn trọng, mình phải chuẩn bị. Theo chị thì yêu cũng là một cái cách để mình trải nghiệm và mình trưởng thành, đúng không chị? Chị hoàn toàn đồng ý cái khái niệm đó. Bởi vì nếu như chị nói lúc nãy, nếu như em không thử đi qua một con đường, em sẽ không biết cái đoạn đường đó có những cái gì hết. Và mình sẽ chỉ biết rằng là nếu trên lý thuyết đoạn đường nó dài 50 mét và đích đến của cái đoạn đường là một tòa nhà to, vậy thôi. Nhưng mình phải đi để mình biết là 50 mét đường đó nó có bao nhiêu cái cây, nó có hoa hay không, có bao nhiêu cái nhà, và mình có đi vào được những cái nơi đó để mình thưởng thức hay không. Và đó là những cái trải nghiệm. Con người mình sống là cái sự trải nghiệm. Và kể cả khi mình đến được cái đích rồi thì mình thấy cái ngôi nhà đó, mình cũng biết được rằng là ngôi nhà đó nó to đẹp cỡ nào, có bao nhiêu phòng và nó dùng để làm gì, và nó có phải là đích đến của mình hay không. Thì mình nên trải nghiệm. Tất cả những trải nghiệm trên cuộc sống của mình, nó có thể buồn, nó có thể vui, nó có thể đau đớn, nó có thể hạnh phúc, nhưng rồi nó cũng sẽ qua, đúng không? Nhưng rồi nó cũng sẽ qua. Và cái còn lại trong bản thân của chúng ta, đó là chúng ta sẽ đi gần hơn đến với cái tìm được cái bản thân của mình. Tìm được mình, tìm được chính bản thân của mình. Và khi mình và cái bản thân của mình có thể gọi là hòa hợp được với nhau thì cuộc sống của chúng ta sẽ càng yên bình hơn và hạnh phúc hơn. Thì từ đó mình mới lan tỏa được những cái năng lượng tích cực ra ngoài. Nhắc tới cái chuyện mà em cũng yêu nhiều á, thì thật ra là em với người yêu của em á cũng có ngồi lại nói chuyện với nhau. Thì người yêu của em có khuyên em thế này nè, là anh nên đi ra ngoài nhiều hơn. Anh nên đi uống cà phê hoặc là đi trò chuyện với bạn bè của anh nhiều hơn. Hoặc thậm chí là anh cũng có thể đi du lịch với một nhóm bạn thân của anh nhiều hơn. Bởi vì mình cần có những không gian riêng. Mà em thấy cũng đúng, là bởi vì trải qua những cái mối tình trước đây á, thì em có một cái khi mà người yêu của mình say goodbye mình thì mình bị tổn thương rất là lớn, đúng không? Và cái khoảng thời gian mình để mình tin tưởng để mình tiếp tục cái mối quan hệ mới nó rất là lâu. Và tự nhiên em cũng thấy là nó cũng đúng. Cho nên là chị thấy dạo gần đây là em bắt đầu skin care nè. Ngày xưa em ghét lắm luôn, mà bây giờ bắt đầu skin care nè. Em bắt đầu cố gắng mỗi sáng tập thể dục nè, chỉ cần đi bộ thôi. Và em cũng cuối tuần thì em bắt đầu mình suy nghĩ là cái góp ý của người yêu mình cũng ngồi lại chia sẻ với nhau đó. Thì em cũng rủ bạn mình đi cà phê, những người bạn thân. Từ đôi khi mình nghĩ mình thân thì thôi không cần phải gặp nhiều đâu, kiểu vậy. Thì quay lại cái vấn đề ở đây đó là em thấy có rất là nhiều trường hợp các chị em phụ nữ khi họ bị ngoại tình hoặc là người ta bị phản bội thì lúc này người ta mới quay về là tôi phải đi tập thể dục, tôi phải đi phẫu thuật thẩm mỹ cho tôi đẹp lên, tôi phải make up lên, ăn mặc lồng lộn lên, kiểu như vậy á. Thì em nghĩ là nó hơi bị muộn. Bởi vì trong cái quá trình mình yêu nhau mình quên bản thân mình. Thật ra cái mà em nói thì chị nghĩ nó cũng khá là phổ biến. Tức là
nó xảy ra ở hầu như mỗi con người chúng ta thôi. Yeah. Vì khi mình bắt đầu yêu ai á thì mình cảm thấy là mình muốn dành hết cái thời gian của mình cho cái người đó, mình muốn lúc nào cũng ở bên cạnh cái người đó. Yeah. Bởi vì cái người đó đang là cái nguồn năng lượng làm cho mình vui, làm cho mình yêu, làm cho mình thích, thì mình lúc nào mình cũng muốn ở cạnh cái người đó. Và dần dần mình trở nên là mọi thứ của mình nó đang bị lệ thuộc vào cái người đó. Yeah. Niềm vui của mình, nỗi buồn của mình, tất cả mọi thứ của mình cũng đang bị lệ thuộc bởi cái người đó. Yeah. Chính vì vậy khi em chia tay thì cái sự đau đớn đó nó càng gọi là sâu sắc, tức là nó rất là đau. Người ta sẽ tự trách là tôi đã thế này, tôi đã thế kia, tôi dành trọn hết cho anh hoặc là cho em rồi mà lại như vậy. Đúng. Hôm trước chị cũng có một người bạn kể chuyện là một cái cô bạn thân của cái người bạn của chị có chồng ngoại tình. Giống như là một cái sự tỉnh thức đối với cái người vợ. Bởi vì cô nói với trời ơi, tôi thấy tôi giống bà mẹ Việt Nam anh hùng. Tức là tất cả mọi thời gian, tất cả mọi công sức, tất cả mọi điều của cô đó, cô dành hết cho chồng với con, mà cô không có dành bất cứ một cái gì cho bản thân mình cả. Thì lúc này cô mới nhìn ra, cô mới nói là trời ơi, tôi hy sinh hết cái này, tôi hy sinh hết cái nọ, tôi hy sinh hết cái kia cho chồng cho con, bây giờ chồng đi ngoại tình. Nhưng mà thật ra cái chuyện hy sinh nói cho công bằng một chút thì không phải tất cả mọi cái sự hy sinh đều được đòi hỏi bởi người chồng. Mà hầu hết là do người vợ tự nguyện làm cái chuyện đó, vì nghĩ rằng là mình làm như vậy sẽ giúp cho chồng con mình hạnh phúc. Và đó là một cái ví dụ rõ ràng nhất của cái việc là mình không biết yêu bản thân mình. Và đó là lý do tại sao mình không biết yêu chồng, mình không biết yêu con một cách đúng cách. Cho nên là cái người vợ đó sau khi thấy chồng ngoại tình mới thấy là ôi trời ơi, công sức của tôi bao nhiêu năm nay là coi như đổ sông đổ bể. Và cô nhận ra là cái người mà cô cần chăm sóc là chính là bản thân của cô. Cho nên cô mới nhận ra điều đó và cô nói chứ ok, đến bàn chuyện ly dị với chồng hay là tất cả những cái đó thì là một phần rồi ha. Nhưng mà cái chuyện cô nhìn lại bản thân cô nói là ok, từ quần áo, trang sức, chăm sóc da mặt, cơ thể này nọ phải làm lại hết. Là cô lên một cái kế hoạch, cô đi làm lại hết. Mà lẽ ra trước đây phải chính xác, mà lẽ ra cái điều đó là cái điều nên có sẵn, chứ không phải là đợi ai đó đến với cuộc đời mình rồi mình mới bắt đầu. Mình nên yêu bản thân mình, bởi vì từ đầu đến chân mình là một con người cụ thể. Thì nếu như mình muốn chăm sóc cho chồng mình, từ da mặt cho chồng mình đẹp, thì cũng nên để da mặt mình đẹp chứ. Hay là ý em muốn nói là mình muốn yêu người khác thì đầu tiên mình phải yêu mình trước cái đã. Đúng rồi. Thì đó, như chị nói là mình là một cái con người cụ thể. Và khi mình đã yêu được cái bản thân của mình rồi, mình sẽ cảm thấy có những cái điều mà mình sợ người ta chê cười á, mà khi mình yêu mình rồi á, mình không quan tâm nữa. Nhiều khi có cái thẹo trên mặt chẳng hạn, mà hồi xưa giờ nói trời ơi xấu lắm, tôi xấu lắm, tôi ra đường tôi sợ lắm, ông mất công người ta nhìn thấy cái thẹo của tôi. Nhưng khi mình thực sự mình yêu bản thân mình rồi thì bản chất cái thẹo đó, cái câu chuyện mà nó xảy ra với cái thẹo đó, nó gắn liền với một cuộc đời của mình. Nó là một phần trong cuộc đời của mình. Thì bỗng dưng mình lại nói chứ thì nó là đánh dấu cho cái giai đoạn đó. Giai đoạn đó nó là cái câu chuyện rất là có ý nghĩa đối với mình chẳng hạn. Thì tại sao mà mình phải sợ về nó? Tại sao mình xấu hổ về nó? Nó là một cái điều rất ý nghĩa đối với mình mà. Thì khi mình thay đổi như vậy rồi thì mình lại còn không nhìn cái vết sẹo đó như cái cách trước đây nữa. Vậy thì quay lại vấn đề của mình ngày hôm nay, đâu có lý do đâu mình sợ yêu, trong khi đó mình chưa yêu. Hoặc là nếu như mình yêu mà mình không thành công trong tình yêu này thì mình cũng được trưởng thành hơn. Và mình quay lại vấn đề ở chỗ là mình sẽ rút tỉa được kinh nghiệm là mình sẽ yêu bản thân mình hơn, để cho những mối tình sau mình sẽ tốt đẹp hơn. Chính xác. Và chị nghĩ đó là nên là cách để cho các bạn nghĩ, suy nghĩ, tư duy để mình tự tin hơn. Vậy thì quay lại với chủ đề yêu bản thân của chương trình Dream Love của mình. Việc đầu tiên của mình là cần phải yêu bản thân mình cần phải đẹp hơn, mình cần phải khỏe hơn, mình cũng cần phải có nhiều kiến thức hơn, bằng cách là phải trải nghiệm thôi, chứ không phải là ngồi đọc lý thuyết không. Chính xác. Và cái mà em cũng muốn em cũng cảm nhận được rằng sau những cái biến cố em cũng yêu nhiều mà,
Đó thì em thấy rằng đó là nếu như mình vượt qua được những cái biến cố đó cũng là cách mình yêu bản thân, đúng không Chính chị? xác. Cái quan trọng đó là mình cứ trải nghiệm, và sau mỗi trải nghiệm mình cần có một cái giai đoạn gọi là review lại để Dạ. mình xem là mình nên đúc kết được gì, những Dạ. cái mình có thể gọi là mình học được đi từ những cái trải nghiệm của mình là cái gì. Dạ. Thì đó là cách chúng ta trưởng thành hơn, cách chúng ta thu thập được nhiều điều để cái cảm xúc của chúng ta được người lớn hơn. Dạ. Tại vì mình hay cứ nói mấy cái bạn mà kiểu như hay thay đổi hoặc là cảm xúc lên xuống là con nít. Dạ. Vậy thì để trở thành người lớn thì đó cũng là cái giai đoạn mà những cái xúc cảm trong người của mình, cảm xúc khi mà mình nóng giận, nổi giận, hoặc mình vui, mình buồn, nó có một cái chừng mực rõ ràng hơn và mình kiểm soát được những cảm xúc của mình tốt hơn. Thì đó chính là lúc chúng ta cảm thấy mình trưởng thành hơn. Vậy là nãy giờ sau khi mà chị em mình chia sẻ là em thấy là mình không cần đi G63 nữa đâu. Thì thật ra mơ ước đâu có ai cấm. Dạ. Mình cứ để dành đó đi cưng, coi như đặt cục gạch đó đi. Biết đâu một ngày đẹp trời nào đó Green Love 101 ngồi trên chiếc G63. Cái đó thì tính sau đi ha. Tính sao đi ha. Ok, thì chủ đề ngày hôm nay chị em Cường chia sẻ với các bạn thì nó cũng khá là hot đúng không? Tuy nhiên mình sẽ cũng còn rất nhiều chủ đề khác nữa. Nếu mà các bạn có những cái thắc mắc về những chủ đề liên quan hoặc là các bạn cần được chia sẻ thì các bạn cứ vui lòng gửi về email của Green Love 101. Chị Bình và Cường sẽ cùng nhau chia sẻ với các bạn. Hy vọng là mọi người có thể lấy được một số các cái nhìn mới từ cái phần chia sẻ của hai chị em ngày hôm nay, và mong là mọi người sẽ gửi về cho chương trình những cái câu hỏi, những cái tâm tư, tình cảm. Mọi người comment ở dưới các cái video clip cũng được nha mọi người. Bằng cách nào cũng được hết, cách nào mà mọi người cảm thấy thoải mái nha. Green Love 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại.